bài dữ dằn luôn à, cô chú anh chị bạn. Tiếp tục mình gắn gạch ngang cho quý anh chị bạn. Thì cái vách này là vách ngoài nên mình trước khi mình gắn gạch thì mình tứ tường cho nó bảo đảm, rồi mình sẽ kéo một lớp keo để chống thấm luôn nha, rồi quay mình mới dán được nha quý anh chị. Cái đó luôn. Rồi thì một lát mình sẽ dán xong rồi mình sẽ quay lại cho quý anh chị các bạn xem nha. Đây mình dán được khúc ngang của quý anh chị bạn. Rồi bên này mình dán đây, mình kéo một lớp hồ dầu ở trong này, kéo trong để chống thấm trước khi mình dán nha, để tiện nghi mình dán trong miếng gạch đưa hồ cũng nó không có đầy, những cái chỗ mà nó thiếu hồ nó sẽ thấm vô nha. Mình sẽ dán luôn. Đây là mình dán keo nha. Keo pha xi măng. Thì mình tiếp tục nha. Bữa nay mình dán vách bên đây cô chú anh chị bạn. Đó. Thì vách này đã vệ sinh xong, cắt rãnh rồi, rồi tưới nước vệ sinh sạch rồi. Giờ đang chuẩn bị là mình dán tiếp tục nha. Thì đây có anh thợ nên dán dán cái chân trước nè. Mình lát này mình dán từ đó lại đằng này. Thì mình dán lên tới trên đó, từ đây xuống tới mặt đất là 4.2 m nha. Dán người kỹ nha. Tại sao mình dán được nhiều đang ngang của chú anh chị bạn, nhờ có cái anh khỏi cọc cọc đó, đó anh này ông không có nhờ anh không biết chừng nào dán xong giỏi lắm anh, ở cá tàu nha, mai mốt có gì địa chỉ ở cá tàu nha, kiếm anh làm để mình dựng máy lên đây.
Đây loại này cho anh gà mà nắng là bệnh. Nó bệnh hơn cái loại kia. Loại mà cũng bóng á. Bóng gà là gà nắng này nứt trần. Men dở thì mau mà men xịn thì hay lâu chứ. Đây cũng dán luôn nha các anh chị. À. Con trợ đây dán mình một đây. Được không? Đây được không? Đỡ không? Đi không? Hả? Đâu gì nữa vậy? Ồ, con lắc lấy cái bồ nhùi chùi này cho sạch luôn nha anh kìa. Để nóng mình vô không ra nha. Có cái bồ nhùi cứ xanh kìa. Để mời cứ nhắc luôn. Kìa, trên cây mai kìa. Nhưng mình bữa nào lao mới nó cứng nhắc à, tại nó nhắm nó không ra. Nhỏ nó bữa không trước nó chùi sống muốn chết kìa. Thế này vậy đó chứ khó ăn lắm. Khó đó nó mà. Ừ. Chắc đi nhiêu? Lấy cái máy kìa ngoài hồ cái. Xách cái xô quá, xách cái xô.